chào tất cả mọi người. Ngày hôm nay mình sẽ quay một cái video là để mọi người chọn giày tập cùng mình. Hiện tại mình đang đi một cái chiếc không phải là giày tập, nhưng mà mình sẽ cho mọi người xem cái tủ giày tập của mình. Mình có rất là nhiều các thể loại giày tập luôn. Chắc là phải có đến khoảng tầm 30 đôi ấy. Mà đấy là kiểu mình bán đi và cho đi rất là nhiều. Bởi vì mình có cái thói quen là nếu mà đã thích cái kiểu giày nào thì sẽ chỉ đi qua đi lại cái đôi đấy thôi. Chúng ta sẽ chọn giày theo cái kiểu như sau nhá. Một là giày thì chọn theo phương pháp tập luyện, đế giày theo phương pháp tập luyện này. Hai là chọn màu giày theo màu quần áo. Và ba là mục đích đi cái đôi đấy. Ví dụ như là mình đi tập hay là mình đi chơi. Ok, let's go. Vậy là em đã hết yêu em lâu lắm rồi. Xin mời ngắm tầng 1. Ngắm tầng 2. Đây là những cái đôi giày mà mình thường xuyên đi nhất. Xong ở dưới kia sẽ có rất nhiều nữa. Tí nữa mình đi xuống dưới kia nhá. Ví dụ chúng ta sẽ chọn giày theo đế giày nha các bạn. Nếu mà mình tập strength thì chắc các bạn sẽ nhớ đôi này. Đôi này là đôi mình hay đi nhất này. Cái đế của nó là đế Ultra Boost. Hiện tại nó đang hơi bị bẩn tại vì là dịch nên mình không có thuê giặt giày được. Mà cũng không thể tự giặt được cái chất của Ultra Boost này. Với những cái đế giày mà êm và mềm như thế này thì mình sẽ sử dụng để tập strength và tập cardio. Nó là số 1 luôn đấy các bạn. Cực đẹp. Đây. Với đôi giày này chúng ta sẽ có thể bắn lên tắc jump rất là êm luôn. Cùng là cái đôi Ultra Boost đấy thì mình sẽ có cả màu đen. Mình sẽ mua một trắng với một đen. Các bạn nhìn cái đế nha. Đây là đế Ultra Boost nha. Nó sẽ rất là êm luôn. Và cái mũi của nó cực mềm. Những cái dòng Ultra Boost này là của hãng Adidas. Nó sẽ rơi vào khoảng tầm từ 3 triệu đến 5 triệu. Khá là đắt. Nhưng mình nghĩ nếu các bạn thích tập cardio và tập strength giống trong livestream của bọn mình thì các bạn nên có một đôi. Ngoài ra thì có một đôi kiểu như thế này. Cũng là cái kiểu đế êm êm. Nó có cái độ hơi bounce, hơi nảy nảy một tí ấy các bạn. Điểm đặc biệt của nó là rất là mềm. Và cái phần này của nó bằng vải ôm chân. Cùng là cái kiểu đế như thế mình sẽ có cả cái đôi này nữa. Nhưng các bạn sẽ thấy mình ít đi đôi này vì cái màu này. Màu này chỉ có thể kết hợp được với quần áo màu đen thôi. Đấy, ví dụ như là bộ này chẳng hạn. Chứ còn quần áo màu trắng hoặc quần áo màu sắc mà đi cái đôi này thì nhìn nó sẽ giống con tắc kè hoa. Vậy à, mọi người biết là đôi giày nào là đôi giày chiếm kiểu nhiều nhất trong tủ giày của mình không? Đấy chính là cái đế kiểu đế Boost nha. Chiu. Tiếp theo mình có một đôi kiểu Nike. Đôi này mình sẽ chuyên dùng để tập gym hoặc là đi chạy. Giày này không sinh ra để đi chạy. Bởi vì đi chạy thì cái mũi này nó sẽ hơi đau một tí. Nhưng mà không hiểu sao nó ôm chân chặt hơn cái đế Ultra Boost. Nên là mình thích dùng nó để đi chạy. Mặc dù nó không sinh ra để đi chạy. Những cái đôi giày chạy thì đế của nó sẽ phải mỏng hơn đôi này. Đôi này tập strength ấy, tập gym cũng khá là thích. Và cái màu xám này thì được mình sử dụng để đi ra ngoài đường. Nó không sợ bị bẩn. Đây là cái đôi giày mình mua đôi với cả chồng mình. Hai vợ chồng đều có luôn. Mà nó là đôi đi ra ngoài đường nhiều nhất. Bởi vì là nó không sợ bị bẩn. Đi kiểu gì cũng không bẩn. Nếu các bạn để ý thì những cái đôi giày màu trắng này này mình chỉ dùng để đi trong nhà hoặc chỉ dùng để đi trong phòng tập thôi. Không bao giờ mình đi nó ra ngoài đường luôn ấy. Giữ giày cực kỳ kinh khủng luôn. Nếu như mà mình muốn đi đến phòng tập thì mình sẽ bỏ nó vào một cái túi riêng. Xong rồi đến lúc đấy, đến đấy thì mình mới đấy. Ok, tiếp tục nhá. Muốn giới thiệu cho mọi người một cái đôi mà mình sẽ chuyên để đi nhảy hoặc là mặc đồ mà kiểu giống như cái bộ này. Nó hơi street sport, kiểu street style một tí. Đây là một cái đôi mà cũng hơi bẩn một xíu. Nhưng mà tại vì dạo này không giặt được giày ấy. Cái kiểu đế nó to như này này. Thì cái dòng giày này nó có NI à? Mọi người nhớ cái hãng đấy không? Mà cái đế nó to đùng ấy. Mà các bạn trẻ bây giờ hay đi MLB. Rồi đấy. Ngoài ra thì có Fila nữa. Mấy cái đôi của Fila cũng đẹp. Màu trắng trắng be be khoảng tầm 1,2 triệu gì đấy. Nhưng mà lý do mà mình vẫn thích cái đôi này nhất là bởi vì mình không thích cái đôi giày nào mà nó quá phổ thông. Mấy cái đôi kia kiểu như là nó có nhiều người đi quá, nhìn nó hip hop quá. Còn cái đôi này nó sẽ là một cái sự trung tính giữa thể thao và hip hop. Mọi người thấy không? Nó không bị hip hop quá. Nếu mà nó hip hop quá thì nhìn nó giống kiểu sinh năm 2000 lắm. Mà trong khi mình sinh năm 1993. Đôi này có thể dùng để đi nhảy hoặc là đi ra ngoài đường. Nó rất là nhẹ. Nhưng mà không bao giờ dám đi nó để đi chạy luôn. Nó sẽ hỏng giày luôn. Tiếp, có một đôi nữa mình muốn khoe mọi người. Đây là một đôi dép của Fila. Mọi người cứ nghĩ nó là dép quay hậu thôi. Nhưng mà thực chất ấy, mình có thể dùng đôi này để nhảy cardio. Nó cực kỳ chắc, nó cực kỳ êm luôn ấy. Nó lại còn màu trắng nữa chứ. Đây là đôi dép mình thích nhất hệ mặt trời. Chả nhớ chồng mình mua cho mình 1,2 triệu hay gì đấy. Mua ở Super Sport thì phải. Cái đôi này thì nó rất là dễ bị bẩn nên là hay phải giặt. Nhưng mà nó êm lắm. Các bạn chỉ cần thắt
Cái này chặt lại này. Có một hôm mình đã dùng cái đôi này để nhảy step, tức là nhảy lên bục suốt 1 tiếng đồng hồ. Siêu mềm, không hề rơi chân ra luôn ấy. Mà nó êm lắm, nó mềm lắm các bạn. Các bạn nghe thấy không? Cái tiếng giày. Các bạn nhìn kỹ nhá, lúc mà nó gập lại nhá, nó còn không bị nát giày cơ. Đó, mình siêu thích cái đôi này. Đôi này đi ra đường chơi cũng được, êm chân, thoải mái, dễ chịu, không bị lỏng. Mình highly recommend cho tất cả mọi người mà nhìn nó fashion. Thích cực, mỗi tội là hay phải giặt thôi. Một đôi nữa không thể thiếu trong tủ giày nhá, mà sẽ đi rất là nhiều, nhưng mà đôi này sẽ phải đi với một cái tất cao nha. Tất này mình mua của Do You Even. Các bạn cũng có thể mua của Gymshark, nói chung là bây giờ hãng nào cũng có hết. Thì khi mà mình đi cái tất cao dưới bắp chân ấy, trông cái chân của mình nó sẽ xịt bọt hơn. Mình rất thích đi cái kiểu tất như này. Nhưng mà tất này phải đi với kiểu cái giày đi chơi thì nó mới đẹp. Còn nếu mà đi với mấy cái giày này nhìn nó cứ cổ chân bị teo ấy. Cổ chân chị bé. Cổ chân chị bé nên là rất là sợ đi những cái gì mà nó làm cho thể hiện ra cái cổ chân chị nó bị bất thường. Thì điểm đặc biệt là khi mà mình đi cái tất cổ cao với cái đôi này là cái đôi Air Force Nike đúng không? Đôi này là đôi basic nhất. Đợt trước mình mua một cái đôi Nike 4 triệu thì được bạn ấy tặng miễn phí một cái đôi này. Đôi này chỉ khoảng tầm 900.000 thôi, nhưng cuối cùng nó lại là đôi mà mình đi nhiều nhất, đi đến tận bây giờ luôn. Nó là dòng low, cổ thấp, xong rồi đi chung với cả tất như này. Các bạn có thể mặc với tất cả các thể loại quần áo luôn ấy. Mà nó casual ấy các bạn, tức là trông nó rất là bình dị và thường ngày và đơn giản. Thì mình thích những cái thứ nó đơn giản như vậy. Mọi người thấy ok không? Mình không thích là nó dễ bị nát ấy. Tại vì là người khác người ta đi những cái đôi này ấy, người ta không bao giờ dám gập như này đâu. Nhưng mà có hôm chị đi đôi này để đi nhảy luôn ấy, và chị gập nó nát bét luôn. Nên là nhìn nó hơi bị cũ. Cuối cùng, một đôi nữa cũng favorite, đi dùng để mặc với cả đồ đi chơi. Đôi này là đôi của Alo, 4 triệu mấy luôn ấy, rất là đắt. Nhưng mà nó có đặc điểm là khi đi vào chân của bạn sẽ dài miên man. Bởi vì nó là cái dạng tất ấy. Nó là cái tất xong rồi nó sẽ bó vào cái chân của mình, làm cho cái cổ chân của mình rất là dài, rất là đẹp. Nhưng cái đôi này thì nó rất là dễ bị bẩn, nhưng mà giặt đi thì nó cũng sạch vì nó bằng vải mà. Đôi này các bạn có thể dùng để tập gym cũng được, mỗi tội là trông nó không được chuyên nghiệp lắm thôi. Vì cái đế của nó không cứng, nó siêu mềm và nó tha hồ bị gập chứ nó không bị gãy mũi như là cái đôi Nike này. Đấy là tất cả những đôi giày yêu thích nhất của mình. Nếu như các bạn có câu hỏi là nên sử dụng dòng giày nào cho những cái bài tập nào ấy, thì mình muốn lưu ý là nếu mà các bạn tập cardio, các bạn nên chọn những cái đôi mà đế thật là mềm và nó không quá dày. Vì nếu những cái đôi mà nó đế nó quá là dày ấy, nó dễ bị trẹo cổ chân. Nó cao quá ấy. Và nó càng mềm, càng ôm chân, càng thật chân thì càng tốt. Nhưng mà nó có độ nảy như kiểu đế Ultra Boost này, ok này. Còn những cái đôi giày mà nó chuyên chạy ấy, cái đế của nó sẽ kiểu sát vào bàn chân, chứ nó không có độ nảy. Đó, thì đi chạy thì mình nên dùng giày chuyên chạy, ví dụ như là mua ở Decathlon. Còn đi chơi thì đấy, mình recommend là những cái đôi trông nó cũng thể thao mà nó thoải mái như vậy thôi. Hôm nay mình giới thiệu tủ giày của mình. Nếu các bạn có một đôi yêu thích nào mà giống mình, hoặc là một cái đôi nào đấy khác mình, thì các bạn hãy comment để cho mình mua thử nhá. Hẹn gặp lại vào lần sau, bye. Có một người đi giày mới nè. Khiếp, suốt từ đợt dịch đến giờ mới được đi đôi giày này ra ngoài đường. Đôi này là mình mua tặng chồng mình cái đợt sinh nhật chồng mình. Sinh nhật là ngày bao nhiêu nhỉ? Tháng 8, 17 tháng 8 mà bây giờ mới được đi ra ngoài đường. Đấy, mọi người thích không? Mình rất là thích mấy cái đôi giày kiểu ơ kìa, đi nhanh thế, không cho người ta quay nữa. Mình thích mấy cái đôi giày mà nó cơ bản như thế kia kìa. Thôi, chồng mình đi rồi, chồng mình chạy nhanh quá. Bye bye mọi người.